Xin chào quý vị các bạn. Trên hình các bạn thể thấy đây là điện thoại Lenovo A2010 đang được sửa chữa thay mới tại di động cao cấp.vn. Địa chỉ cung cấp dịch vụ sửa chữa điện thoại Lenovo A2010 hàng đầu Việt Nam. Khi hàng gặp các lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Lenovo A2010, quý khách hàng vui lòng liên hệ 024 66 750 99 hoặc truy cập trực tiếp vào website www.diđộngcao cấp.vn. Kỹ thuật viên tại di động cao cấp.vn sẽ tư vấn và hướng dẫn cụ thể cho các bạn về dịch vụ sửa chữa, khắc phục các lỗi liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Lenovo A2010 mà quý khách hàng đang gặp phải. Hiện nay di động cao cấp.vn đang địa chỉ cung cấp dịch vụ sửa chữa tất cả các lỗi liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Lenovo A2010. Những lỗi phần cứng cơ bản trên Lenovo A2010 như vỡ màn hình, hỏng pin, lỗi loa trong, loa ngoài, hỏng camera máy ảnh, loa mic, rung chuông, chân sạc, lỗi main, sửa main đều có sẵn linh kiện thay mới cho các bạn tại các địa chỉ của di động cao cấp.vn. Mình đang tháo điện thoại Lenovo A2010 để quý hàng có hình dung rõ nét hơn về phần cứng bên trong của Lenovo A2010. Các lỗi liên quan đến phần mềm trên điện thoại Lenovo A2010 như treo logo, mất bút, mất email, không có sóng, không vào được các ứng dụng treo đơ ngoài màn hình thì cũng đều đã có sẵn tất cả các cái file chạy tại di động cao cấp.vn. Quý hàng không phải chờ lâu, quý hàng chỉ cần mang máy qua các địa chỉ của di động cao cấp.vn, chúng tôi tiến hành cài lại, fix các lỗi liên quan phần mềm cho các bạn nhanh chóng, an toàn và tiện lợi. Cho tất cả các cái file chạy fix lỗi của điện thoại Lenovo A2010 đều có sẵn tại các địa chỉ của di động cao cấp.vn. Các lỗi liên quan đến phần cứng của điện thoại Lenovo cũng đều được xử lý nhanh, chính xác tại di động cao cấp.vn do 100% các linh kiện phục quá trình sửa chữa điện thoại Lenovo A2010 đều được chuẩn bị sẵn chi tiết tại di động cao cấp.vn. Trên hình các bạn thể thấy sau một hồi mình loay hoay thì đây là phần cứng bên trong của điện thoại Lenovo A2010 mà mình đã tháo rời ra cho các bạn thì dễ hình dung về phần cứng bên trong của điện thoại Lenovo A2010. Về phần cứng của điện thoại Lenovo A2010 thì không có nhiều điều để nói. Đó, nó rất được thiết kế cũng giống như tất cả những mẫu smartphone mới hiện nay, được làm rất là đơn giản. Tất cả các cái mạch, các cái linh kiện đều được thiết kế rời ra, do đó khi gặp các lỗi sự cố đều có thể khắc phục được rất là nhanh. Ví dụ như là camera của máy, phần phím nguồn, tắt bật nguồn, điều chỉnh âm lượng trên Lenovo A2010 này. Đó. Tất cả đều rất là đơn giản. Cáp phím, xin lỗi các bạn, đây là cáp cảm ứng của máy. Các màn hình đây rồi, phần cục rung của máy. Đó, nó được hàn rất đơn giản thôi. Phần loa ngoài. Khi mà gặp các lỗi sự cố liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Lenovo A2010, xin vui lòng liên hệ 024 66 750 99. Kỹ thuật viên tại di động cao cấp.vn sẽ hướng dẫn, tư vấn cụ thể, chi tiết nhất cho các bạn khắc phục tất cả các lỗi liên quan đến phần cứng, phần mềm trên điện thoại Lenovo A2010 mà quý hàng đang gặp phải. Đó, mình sẽ tháo tiếp bảng main ra. Muốn tháo được hết bảng main ra khỏi bracket của máy thì phải bỏ hai con ốc phía giữ bảng main. Hy vọng qua video này quý hàng có hình dung cụ thể hơn về phần cứng trên điện thoại Lenovo A2010, và cũng hy vọng qua video này quý hàng có thể khắc phục được một số lỗi nho nhỏ trên điện thoại Lenovo A2010 mà quý hàng gặp phải trong quá trình sử dụng máy. Đó. Vậy là mình đã tháo rời rồi đây. Đây là phần bracket màn hình. Đó. Và đây là nhân vật chính trung tâm của Lenovo A2010.
bảng main của Lenovo A2010, được thiết kế tương đối là đơn giản. Đó. Đây là phần khay sim này của máy này. Đó. Phần chân sạc được hàn chết trên bảng main. Phần loa trong là nghe gọi để thiết kế rất là hay, nó đặt nằm ở trên đầu phía đỉnh chân sạc. Đó, phần chân sạc của máy rất đơn giản thôi. Vậy là mình đã giới thiệu xong về phần cứng bên trong của điện thoại Lenovo A2010. Hy vọng qua video này quý hàng sẽ có cái hình dung rõ nét hơn về phần cứng bên trong điện thoại Lenovo A2010 mà quý hàng đang sử dụng. Khi hàng gặp lỗi sự cố liên quan phần cứng, phần mềm trên điện thoại Lenovo A2010, quý hàng vui lòng liên hệ 024 66750999 hoặc truy cập trực tiếp vào website www.diđộngcao cấp.vn. Kỹ thuật viên tại Di động Cao cấp.vn sẽ tư vấn và hướng dẫn cụ thể chi tiết hơn quý vị các bạn. Xin cảm ơn quý vị các bạn đã xem video giới thiệu về Lenovo, dịch vụ sửa chữa điện thoại Lenovo A2010 đang được thực hiện tại Di động Cao cấp.vn.